Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Tiếp theo chủ đề nhạc cổ điển trên màn ảnh với nhà soạn nhạc Johann Sebastian Bach. Hôm nay mình sẽ cùng tiếp tục chủ đề này với Wolfgang Amadeus Mozart. Nhắc đến nhạc cổ điển là mình nghĩ đến Mozart. Nhạc Mozart thường được nhắc đến như là những bản nhạc vui tươi, tốt cho trí não, tốt cho trẻ sơ sinh. Nhưng tất cả liệu chỉ có vậy? Mọi việc đều có hai mặt, và để khai thác những khía cạnh hoàn mỹ lẫn đen tối nhất của nhạc Mozart, không phương tiện nào làm chuyện đó tuyệt vời hơn điện ảnh. Hãy bắt đầu với những giai điệu tuyệt đẹp trong khán phòng khi nhân vật đi xem hòa nhạc. Âm nhạc của Mozart được sử dụng để tạo bầu không khí vương giả, làm nền cho cảnh phim là chính. Ví dụ như trong James Bond, hoặc như trong bộ phim Người đàn ông tóc vàng với đôi giày đen. Và thật lãng phí nếu chỉ sử dụng những bản nhạc tuyệt đẹp chỉ để làm nền như vậy. Do đó, nhiều bộ phim khác cũng đã sử dụng những đặc tính tươi sáng của nhạc Mozart cho những phân cảnh có chiều sâu hơn. Ví dụ như dùng nhạc Mozart như một phương pháp trị liệu tâm lý trong Vertigo. Mozart, Wolfgang Amadeus. Hoặc trong một hoàn cảnh vô cùng độc đáo như cách đạo diễn John Huston đã làm trong The Unforgiven. Đàn một bản nhạc Mozart ngoài trời giữa đồng cỏ rộng lớn để thu hút sự chú ý của người da đỏ. Dù người da đỏ có thể không biết về Mozart, nhưng sau cùng họ vẫn bị thu hút bởi những giai điệu tuyệt đẹp này. Và cũng như nhạc Bach, nhạc Mozart cũng được sử dụng để tạo bầu không khí cho cảnh phim. Ví dụ như trong The Truman Show, bản hành khúc Thổ Nhĩ Kỳ xuất hiện lúc đầu phim, vẽ nên một thế giới hoàn hảo cùng với tâm trạng đầy lạc quan của nhân vật Truman. Và cảnh phim trong Shawshank Redemption cũng sẽ không tuyệt vời và xúc động đến vậy nếu thiếu bản Đám cưới Figaro. Giữa một địa ngục trần gian, bản nhạc vang lên như thể một khúc ca từ thiên đường. Bối cảnh đẹp thì con người dĩ nhiên cũng trở nên xinh đẹp hơn. Hãy nhìn cách Jessica Chastain phát sáng nhờ âm nhạc của Mozart trong The Tree of Life. Hay những góc quay cận cảnh trong bộ phim Face to Face. Có những cảnh phim không cần gì nhiều, chỉ cần chút ánh sáng rọi vào một gương mặt đang lắng nghe nhạc Mozart là quá đủ. Những giai điệu của Mozart đã được các đạo diễn sử dụng như vậy đó, như một thứ ánh sáng đến từ thiên đường. Nhưng đó chỉ là một khía cạnh mà thôi. Vì ánh sáng rực rỡ đó không chỉ đem đến những điều tốt đẹp, mà đồng thời nó cũng soi rọi đến cả những góc tối tăm nhất trong nội tâm con người.
phim thú vị trong Sherlock Holmes, trò chơi bóng tối. Nhà soạn nhạc cho bộ phim là Hans Zimmer, thì ở cảnh này ông đã quyết định sử dụng bản opera Don Giovanni của Mozart, vì âm nhạc lẫn lời ca đều phù hợp với cảnh phim. Về ngọn lửa đến từ địa ngục, cũng như giai điệu kịch tính của bản nhạc đại diện cho cuộc chiến giữa Sherlock Holmes và kẻ thù của ông là giáo sư Moriarty. Và dĩ nhiên, không thể không nhắc đến bản nhạc được sử dụng nhiều nhất của Mozart trên màn ảnh. Đó không phải là bản nhạc vui tươi, lạc quan, mà lại là bản Requiem, khúc cầu hồn. Khúc nhạc thường được sử dụng trong tang lễ, nên nó được xem như là đại diện cho cái chết. Ví dụ như trong Amadeus, hoặc là trong Lucy, hay trong Watchmen, khúc Requiem vang lên khi Ozymandias bị kết án. Không chỉ diễn tả cái chết, bản Requiem còn được sử dụng cho những ý nghĩa sâu xa hơn vậy. Từ cái chết, bản nhạc trở thành hiện thân của cái ác trên màn ảnh. Mỗi khi bản nhạc vang lên, mình sẽ cảm nhận được sự xấu xa, sự nguy hiểm xuất hiện. Ví dụ như sự trở lại của Michael trong Peaky Blinders. Hoặc sự xuất hiện của gã triệu phú trong The Big Lebowski. Funny. Ngoài ra, bản nhạc còn là lời tiên tri cho những tương lai đen tối sắp xảy ra. Ví dụ như trong The Vice, khi nhân vật nữ học được cách thực hiện những phi vụ phạm pháp. Dù chưa có điều gì xấu xảy ra lúc đó, thậm chí nó còn mang lại lợi ích ngay tại lúc đó cho cô gái. Nhưng bản nhạc Requiem vang lên, báo hiệu một tương lai đen tối phía trước, một mối lợi nhất thời dẫn đến một hậu quả nghiêm trọng về sau này. Không chỉ vậy, bản nhạc còn dùng để diễn tả những tâm trạng thầm kín của nhân vật, những nỗi lòng không thể diễn tả bằng lời. Trong series Hannibal, nhân vật Hannibal với sự tàn ác trong bản chất dĩ nhiên không phải là kẻ chính diện. Nhưng trong phân cảnh này, bản nhạc lại không đại diện cho cái ác, mà đại diện cho nỗi cô đơn của Hannibal. Và cuối cùng là một trong những phân cảnh sử dụng bản Requiem thành công nhất trong điện ảnh. Trong bộ phim Hãy đến mà xem của Liên Xô vào năm 1985, với đề tài Chiến tranh Thế giới thứ hai. Sau khi chứng kiến những tội ác kinh hoàng của phát xít Đức, chàng thiếu niên Belarus cầm súng bắn liên tiếp vào bức ảnh có hình Hitler. Cùng lúc đó là những bức ảnh của Hitler hiện lên trong tâm trí. Mỗi bức ảnh qua đi là một viên đạn găm vào bức hình. Cho tới lúc hình ảnh của Hitler khi còn là một cậu bé hiện lên. Lúc này, chàng trai trẻ ngừng bắn và bản nhạc Requiem vang lên. Ở đây, bản nhạc đại diện cho những cảm xúc phức tạp trong lòng cậu thiếu niên. Vừa căm thù, tức giận, vừa đau đớn, nhưng đồng thời cũng là lòng thương cảm nổi lên khi nhìn thấy hình ảnh Hitler khi còn là một đứa bé. Những cảm xúc đó không thể nào diễn tả được bằng vài ba dòng thoại, mà thay vào đó, đạo diễn quay cận mặt chàng trai, cộng thêm bản nhạc là đủ tạo nên một cảnh phim đầy ám ảnh. Như mình đã thấy, âm nhạc của Mozart qua điện ảnh có thể được dùng để miêu tả những cảm xúc phức tạp nhất của loài người. Hơn 200 năm trước, khi sáng tác những bản nhạc này,
Ngay cả Mozart có lẽ cũng không ngờ sẽ có ngày những bản nhạc này được dùng để thắp sáng những gương mặt dịu dàng, hay được dùng để miêu tả nỗi cô đơn của một tên tội phạm, hoặc xuất hiện để miêu tả những giằng xé nội tâm sau loạt đạn của một thiếu niên Belarus. Nhờ điện ảnh, âm nhạc đã chạm đến những giới hạn mới vượt xa kỳ vọng ban đầu của nhà soạn nhạc. Giờ để kết thúc tập hôm nay, và cũng để tri ân nhà soạn nhạc Mozart, mình hãy cùng xem lại khoảnh khắc Mozart sáng tác bản cầu hồn trên giường bệnh dưới sự giúp đỡ của Salieri trong bộ phim Amadeus. Hãy kiên nhẫn xem hết cảnh phim này để thấy được sự thiên tài của Mozart cùng với cách dựng phim tuyệt vời. Khoảnh khắc tỏa sáng rực rỡ của một thiên tài trước cái chết, đồng thời cũng đã tạo nên một khoảnh khắc bất hủ trong lịch sử điện ảnh. First bassoon, tenor trombones with the tenors. You go too fast. Do you have it? You go too fast. Do you have it? First bassoon, tenor trombone, what? With the tenors. Identical? Of course, the instruments doubling the voices. Now, trumpets and timpani, trumpets in D. No. Listen to No, me. I don't understand. Listen. Trumpets in D, tonic and dominant, first and third beats. It goes with the harmony. Yes. Yes. Yes, I understand. Yes. And that's all. No, not with a real fire. Strings in unison. Ostinato on A, like this. Next measure's rising. Do you have it? Yes, I Show think me. so. It's wonderful. Yes. Go on. Voca me. Sotto voce. Write that down. Sotto voce. Yes. Pianissimo. Voca me. Pianissimo. Benedictus. Yes. Call me among the blessed. C major. Sopranos and altos in thirds. Altos on C, sopranos above. Sopranos up to F on the second voca. Yes. Yes. And on dictus. Yes. And underneath, just violins, arpeggios. Descending scale in eighth notes, and then back to the ostinato again, and that's it. Do you have it? You go too fast. Do you have You it? go too fast. One moment, please. One moment. Yes. Good. Show me the whole thing from the beginning. Yeah.